posterior. Và không có cái sự thay đổi của vùng sang sau. And because of the control that we can use with the ClinCheck software, using ClinCheck Pro, we selected the movements of the teeth to allow us to simplify the movements and individualize the movements so it'd be more predictable. Với cái phần mềm ClinCheck Pro thì chúng ta có thể chỉ định được cái vị trí răng nào mà chúng ta muốn di chuyển, và do đó là cái việc di chuyển răng nó rất là chính xác và hoàn toàn là chúng ta có thể kiểm soát được. So here's where we are. If we look at everything, the one drawback with the case is that in the lower anterior, there's still a little bit of unevenness with the teeth 32, 31, 41, 42. Thì chúng ta nhìn thấy là vẫn còn cái răng mà nó vẫn còn hơi bị xoay. Yeah. But otherwise, we've got an ideal overbite overjet relationship, midline correction, curve of speed correction, even positioning of the teeth, and a very satisfied patient. But we decided to correct the lower front teeth and do an additional set of aligners. Và với những cái răng vẫn còn bị xoay một chút như thế này thì chúng ta sẽ có cái giai đoạn điều trị, tức là điều trị bổ sung. And so to do that, we set up another ClinCheck with 25 aligners. Và với cái giai đoạn này thì chúng ta sử dụng phần mềm ClinCheck với 25 khay. And the reason we chose 25 aligners is because this person studies overseas. And at this point in time, I've only seen the patient 3 times. Và bởi vì là chúng tôi điều trị bệnh nhân ấy, có thể là bệnh nhân ở nước ngoài. Thế là mặc dù là nhiều khay như này nhưng tôi chỉ gặp bệnh nhân có 3 lần. So we met her one time in Hanoi to set her case up and get things delivered. The second time was after the first 38 aligners. And now we're moving on to starting the case. So 3 appointments to get to this point in time. 25 aligners is a little more than we need, but it's what we need to get her to the end of the next school year. Và ông ấy cũng giải thích là 3 cái lần gặp bệnh nhân. Thì với cái 3 lần này và với 25 cái khay phụ như thế này thì nó cũng tức là ông làm dôi ra cái số khay cần thiết. So when we look at the lower arch movements, really the only thing we're aiming at is correcting the lower anterior teeth. Và đây là cái tiến trình để điều chỉnh nốt của cái răng xoay còn lại. So we correct those relatively quickly, and then spend a little more time refining the occlusion, and then we're done. Và sau đó thì hoàn thiện cái khớp cắn giữa hàm trên và hàm dưới. Thì cái quá trình sau cái quá trình mà sử dụng 25 khay này nó diễn ra khá là nhanh. And now if we look at the alignment on the lower front teeth, we've got a pretty acceptable alignment now, and the case is done. Và đây là cái hình ảnh kết thúc điều trị. So, in this case, what makes Invisalign a good choice for her is that the solution is in the box. Và như vậy thì chúng ta hoàn toàn là có thể xử lý cái ca lâm sàng này, chỉ tất cả mọi thứ nó nằm trong cái hộp này. When we meet our patient, we give her a year's worth of aligners. Và chúng ta chỉ cần đưa cho bệnh nhân cái khay. And she would use those for a year and then return back to Vietnam, where she's from, and we do our checking. We periodically meet up online using Skype or using FaceTime to talk with her about the course of her treatment. Ở đây là cái bệnh nhân mà người Hà Nội. Thì tôi gặp cô ấy ở Hà Nội là cái lần đầu tiên và hy vọng lần lần tới thì. All right, so let's look at some class 2 occlusions. Chúng ta đi tiếp đến ca lâm sàng mà có khớp cắn loại 2. Okay, it's very hard to see on this screen, but what I want you to appreciate here is that tooth number 22 up on the lower, in the middle side of the screen there is displaced to the palate by about 10 millimeters. Chúng ta thấy đây là một cái trường hợp mà nó có cái răng số 2 hàm trên mọc ở trong vỏ miệng và nó khá là xa so với cung răng. Có cái khớp cắn chéo phía sau bên trái. Yeah, and he also has a deep bite, midline shift, unilateral cross bite on the left side. The canine 2-3 is displaced a bit high and a bit buckled.
khớp cắn sâu, đường giữa lệch và nhìn thấy có cái răng nanh của hàm trên bị mọc ra ngoài cung. Okay, so we take a close-up look. We design a clean check program for him. And Và sử dụng cái phần mềm pre-check để đưa ra kế hoạch điều trị. And as in our other cases, we use a mixture of customized and optimized attachments, a little bit of IPR, and we plan on using 45 aligners. Và cái ca này đã được sử dụng 45 khay. Đây là những cái thiết kế attachment mà nó riêng biệt cho từng răng để đạt được cái sự di chuyển riêng cho từng răng, cùng với cả mài kẽ. Okay, so here we go with the clean check setup. Và đây là tiến trình. You can watch how we're shifting quite a number of teeth at one time, but the movements are all complementary. Và chúng ta có thể nhìn thấy là cái sự di chuyển nó là một nhóm răng, tức là nhiều răng di chuyển cùng một lúc với hệ thống này. In other words, as we push the incisors to the anterior, you'd expect an opposite distalizing force in the posterior teeth, so that enhances the flow of our treatment. Và đồng thời khi mà đẩy cái nhóm răng cửa ra trước thì cái nhóm răng sau nó cũng được đẩy ra phía sau để nó có thể tạo một khoảng cho răng số 2. And if we think like plastic, if as the anterior is displacing forwards and the posterior displacing backwards, it's going to create a tension that's going to push the lateral incisor out of the vault of the palate to the front part of the mouth. Đó, cái việc di chuyển về hai phía như vậy nó đã tạo được cái đủ cái khoảng và có cái lực tác động để đẩy cái răng số 2 ra phía ngoài. So if we look at this from the occlusal views, một cuối nó phải sao phát này mình cứ làm Invisalign nó làm, nó không phải làm lõm trên mẫu hàm mà là nó làm lồi trên cái mặt model đó là miếng nhựa in ra, sau đó nó ép máng, sau đó mình đeo cái máng ra cho bệnh nhân rồi mình bonding ở trên mặt răng á, rồi mình bơm trên cái lỏng vô cái máng đó, mình chiếu vào cho nó cái attachment nó dính vào răng kéo. Nhưng mà của ông Kim đã ngược lại, bấm ngược vô trong, đẩy tọt viên răng xoay viên răng, ông thấy cái kềm nó bấm, ông ra ép model xong lấy cái kềm đưa vô bấm lên. Kim thì ngược lại với Invisalign. Những cái máy nó có lắp là để 24 trên 24. Đeo lúc đeo 4 trừ lúc ăn. Lúc ăn là tháo ra. Mà tháo ra có nhiều cái cánh chéo chạy ra chạy vô mới chạy lại rồi đó. Ủa nó bị chuyện gì mà tụi mày làm bị clean check for the occlusal views. cái này mình vừa ghi mình vừa You can see the Đây là lower hình ảnh extreme mô of the phỏng ở symbol. trên phần mềm. And we can see the complementary movements in the maxillary anterior to move the teeth. And if you notice towards the end, I was retroclining the canine while I was proclining the incisor. And those two movements complement as well and are very predictable with aligners. Và chúng ta thấy được cái sự di chuyển của nhóm răng trước ra phía trước và răng nanh cũng như răng hàm được đẩy về phía sau để có thể đủ khoảng cho răng số 2. mấy cái này máy nó thiết kế rồi So as we track things along and we look at the Mình phải tự outcome, thiết kế đi. we stopped at 38 aligners because we could Cái máy see nó chỉ làm that theo cái công việc the của mình. lateral wasn't going to come out completely, but you can see a significant amount of movement in just a little bit over a year and a half. Thì ở đây cái ca này đã được điều trị trong vòng 1 năm rưỡi. Mình thiết kế Và cái là số cái khay ở đây là attachment, 38. mỗi một cái attachment nó And so có một we công decided việc to riêng, do ví dụ a attachment xoay, refinement, make some additional aligners. tọt Và đến cái giai đoạn mà ta là sử mình dụng phải cái nó một góc giai đoạn là mà nó bổ có trợ thêm. gọi là cái shop attachment. And so Mình lấy here's cái what the final series of aligners looks like. attachment nào mình dán vô răng nào là do mình làm. What the overall dentition looks like, not a bad result. And here we go with the final clean check. Thì đây là cái giai đoạn hoàn thiện. So this takes about 9 months.
And what we get clinically is pretty much the same when we're done. This is what it looks like from the với cái giai đoạn hoàn thiện này là mất 9 tháng. Ông có nói là cái hình ảnh ở trên cái phần mềm này thì nó giống cái hình ảnh ở trên lâm sàng của bệnh nhân, tức là mô phỏng chính xác được cái di chuyển trên thực tế. And so here we are at the end. So the beginning at the top, the bottom on the lower left, and you can see pretty much all of the problems that we wanted to solve. The irregular distribution of the teeth, the cant, the midline, overbite, overjet, the unilateral crossbite, as well as the translation of tooth number 2.2 and the canine 2.3, all pretty much accomplished. Và như vậy là phần lớn các cái vấn đề của bệnh nhân đã được điều chỉnh. Ví dụ như lệch đường giữa, khớp cắn sâu, độ cắn trùng cánh chìa đã về bình thường, vị trí của răng nanh cũng như là vị trí của răng số 22 đã được điều chỉnh. So overall, we used about 60 aligners, and it took about 2.5 years, but we were able to retain the tooth and create a very satisfactory result. Và tổng số khoan sử dụng ở đây là 60, thời gian điều trị là 1 năm rưỡi và đã đạt được kết quả của bệnh nhân hài lòng. Okay, here's an alternative approach for dealing with the patient. What looks a bit like a class 2 division 2 malocclusion, except in front, instead of the 2 laterals being flared, one of the canines is flared. Đây là một trường hợp khác, khớp cắn loại 2 tiểu loại 2. Chúng ta thấy là răng ở bên nó ra trước quá mức hơn của bên. We can see that there's a very square arch form. The lateral is blocked out to the labial. The canine is blocked to the inside. One canine is high. There's a midline shift and arch asymmetry. Bệnh nhân cũng có sự bất cân xứng của bông răng và chúng ta nhìn thấy bệnh nhân có cái khớp cắn sâu cũng như là răng nanh thì mọc cao và mọc ra phía ngoài. Hình dáng của bông răng thì vuông và có lệch đường giữa. Now in this case, the families request that we not extract teeth. Gia đình thì yêu cầu là không nhổ răng. And so we decided to use a unique feature to Invisalign to preserve the teeth and improve the occlusion and placement of the teeth. Và yêu cầu ở đây là sẽ đạt được cái thẩm mỹ mà sử dụng cái hệ thống Invisalign. So we can see a convex facial profile. Kiểu mặt thì nhô ra trước. When we look at the teeth, we notice that there's fairly good, you can see the occlusal marks, and the occlusion is not well developed either. Và chúng ta nhìn thấy cái khớp cắn ở đây. So how do we do this without doing extractions? So we Vậy thì chúng ta làm gì với cái tình trạng này mà không cần phải nhổ răng? So we apply a technique called sequential distalization. Và cái kỹ thuật ở đây làm thế nào để cho chúng ta có thể di xa? And so we'll use a technique called sequential distalization. In other words, what we'll do is we will move the posterior teeth back one tooth at a time. Thì làm thế nào để có thể mà chúng ta di xa được cái răng hàm lớn để chỉnh cái khớp cắn loại 2? Now on the right side of the screen, on the right side of the screen, you can see a tooth movement chart. And in the top section, it has like a V or a U shape. What you're seeing there is the space of time the teeth move. On the left side of that chart is the beginning of treatment. On the right side of the chart is the conclusion of treatment. Thì chúng ta nhìn thấy là cái bảng ở phía bên phải, cái biểu đồ chúng ta theo dõi cái biểu đồ. Yeah. So by looking at that, you can see that at the top of the chart, the most distal tooth number 7 in both arches, is the very first tooth to move. None of the other teeth move. And then after 7 moves, then 6 moves, then 5 moves, then 4 moves, one by one, the teeth begin shifting to the posterior. And then finally, after about 30 to 40 aligners, a change begins in the anterior segment. Và cái việc di xa này nó sẽ được thực hiện trên từng răng một, có nghĩa là người ta di ra răng 7 trước
sau đấy đến răng 6, sau đấy đến răng 5, từng răng một, và có từ khoảng 30 đến 40 khay là đã có thể nhìn thấy được cái sự thay đổi. Okay. So here's the clean check of the upper arch. It takes about 53 aligners to get this result. Và trên thực tế là cái phần mềm này nó cho thấy là khoảng 33 khay. Okay, so you can see the teeth moving back one by one, starting in the lower right. Chúng ta nhìn thấy là cái việc di chuyển nó sẽ đưa từng răng một ra sau. And so you can see quite large spaces opening up. We distalized the teeth nearly 6 millimeters in her case. Và cái việc đẩy sai này đã đạt được trong trường hợp này là đến 6 mm. And so by doing that, we were able to create enough space to align the teeth properly without mesializing or creating greater protrusion and without extracting teeth with a minimum of IPR. Và cái việc đẩy sai này và cái khoảng đạt được nó giúp cho chúng ta không cần phải nhổ răng, mà cộng với cả cái có mài kẽ nữa nên đã đủ khoảng để làm đều tất cả các răng phía trước. Okay, so this is the lower arch looked at the occlusal view, and you can see the same in the lower part of the table. You can see the tooth movements for the lower arch, and you can see that in the upper segment there, in the area related to the 3 quadrant. We also have a sequential distalization happening before all the teeth throughout the mouth move. Và cũng tương tự như vậy thì ở hàm dưới chúng ta cũng thấy được cái sự di chuyển. So let's see what the clean check for this looks like. So you can see teeth on the left side moving and the right side moving. We preserve the anchorage on the right side to be able to force the teeth and expand the arch and also shift the Đây midline. là cái cách di chuyển răng mà nó làm cho rộng cái khung răng ra phía ngoài. So now you can notice that tooth number 4, 5 is stable and the other teeth are moving or pivoting around it. Người ta di chuyển cái bên trái trước, bên phải thì khi mà bên trái đã làm đều rồi thì nó trở thành một cái đơn vị neo chặn và nó sau đó thì mới tiếp tục di chuyển về phía bên phải và hàm dưới. I want to show you one unique feature that we're able to do here as well. Đây là cái di chuyển bên trái và hàm dưới trước. Right. So let's watch the movement of tooth number 4, 5. Răng 4, 5 chúng ta để ý. So you can see I'm using 4, 5 almost as an anchorage point to rotate the molar and the premolar around it, and I leave 4, 5 in position. Cái răng số 4, 5 này được giữ nguyên để di chuyển cái răng số 6 và răng số 4 ở cạnh nó. Sau khi mà răng số 4 và răng số 6 đã được đúng vị trí rồi thì lúc đó mới di chuyển cái răng số 4, 5 về cung. And I find it's very easy to build these kind of movements using the software. Và sử dụng cái phần mềm này thì rõ ràng là chúng ta có thể thiết kế lên cái di chuyển răng mà chúng ta muốn. Okay, so if we